Tổng tiền ai hết bao nhiêu hả mẹ xem? Nghe có nhiều đấy. Nhiều là bao nhiêu? 2 con trâu hết 30 triệu, 1 con lợn hết 5 triệu, phong bạt 2 triệu, lặt vặt 2 triệu, tổng 39 triệu quá. Gì mà nhiều thế? Em cái gì? Thấy bố báo vậy ấy. Không thể hết được. Có mấy mâm cỗ mà hết hẳn 2 con trâu 1 con lợn. Để anh vào hỏi bố. Thế vào hỏi bố hết 39 triệu, hai vợ chồng bán hàng biết bao giờ cho nó đủ. Anh nghi có sự thất thoát ở đây đấy. Bố ơi. Gì? Sao bố mua thịt trâu thịt bò có bàn cái gì mà tận 39 triệu ạ? Thì mày nhìn dao có cái răng sứ được không? Thì con cứ bảo bố ăn bớt đồng nào đâu. Thì con hỏi xem chili sao cho nó hợp lý mà. Mẹ mày không tin bố mày à? Tin làm sao được? Tao pha sữa cho cháu còn đang làm vài xía hay là bố mày? Tí lỡ mồm vào. Sao mà đó được?